Đêm khuya, tôi thức dậy để uống nước. Không ngờ lại thấy bà nội đang xoay vòng trong bếp. Miệng thì lẩm bẩm không ngừng. Tôi nghĩ chắc bà đang mộng du. Đang định bước tới kéo bà lại. Ông nội đột nhiên bịt miệng tôi lại. Đừng nói gì cả, đó không phải bà. Nấp sau cánh cửa tủ lạnh, tôi cẩn thận quan sát kỹ hơn. Người phụ nữ trước mắt này trông y hệt bà nội. Mặc bộ đồ ngủ Peppa Pig, đôi dép Donald Duck. Tất cả đều là những thứ tôi đã mua cho bà. Rõ ràng đây chính là bà nội mà. Nhưng ông nội không thèm nghe giải thích, kéo tôi ra khỏi bếp từng chút một. Đứng ở sân, ông liếc mắt một cái, rồi đóng sầm cửa bếp lại. Bước chân nặng nề. Từ giờ về đêm đừng ra khỏi phòng nữa. Càng không được chạy lung tung, tôi định giải thích. Vừa rồi chỉ là muốn uống nước thôi mà. Ai ngờ khi cửa bếp vừa đóng lại, nó đột nhiên mở ra. Hai ông cháu chúng ta đứng giữa sân làm gì thế? Bà nội cúi đầu hỏi từ cửa. Tôi lắp bắp không ra lời, vội vàng chỉ tay về phía nhà vệ sinh. Tôi đi vệ sinh cùng bà, cháu sợ tối mà. Bà nội cúi đầu thấp hơn. Thế thì mau vào ngủ đi. Tôi cũng gật đầu lia lịa. Đột nhiên bà nắm chặt tay tôi kéo lại, bước chân hoảng loạn. Kéo theo tôi suýt nữa ngã nhào. Đóng cửa xong, tôi vội túm lấy tay áo ông. Ông ơi, vừa rồi ông không bảo đó không phải bà sao? Tôi cũng đầy vẻ kinh hoàng. Tim đập thình thịch liên hồi. Giờ ông ra cửa sổ nhìn thử xem. Bà nội còn ở đó không? Dù không hiểu ý ông, nhưng tôi vẫn ngoan ngoãn đi đến cửa sổ. Khi tôi đến gần cửa sổ, nhìn qua khe rèm ra ngoài, phòng bếp lúc nãy còn sáng đèn, giờ đã hoàn toàn tối om. Tim tôi giật thót một cái. Rồi lại nhìn về phía đông nhà, cũng tối đen như mực. Chúng tôi về phòng trước bà. Theo tốc độ của bà, không thể nào về nhanh như vậy được. Nhưng trong sân không có ai. Phòng bếp trống trơn, đông nhà cũng tối om. Bà nội như bốc hơi vào không khí vậy. Trong lòng tôi nổi da gà, giọng nói run run. Không có ai cả. Trong lòng tôi càng thêm rùng mình. Lời nói cũng run rẩy không kiểm soát được. Không có ai hết. Tôi cố gắng bình tĩnh lại. Ngồi xuống ghế, thở dài một hơi thật sâu. Đó căn bản không phải người. Nghe xong, tôi giật mình. Ý ông là sao khi bảo đó không phải người? Bà nội tối nay lúc ăn tiệc vẫn còn khỏe mà. Ông nội nhìn tôi với vẻ bất lực. Ông biết bà thương cháu. Nhưng từ lúc về từ bữa tiệc tối nay, chân bà chưa chạm đất lần nào. E là bà khó qua nổi đêm nay rồi. Ánh mắt lạnh lùng của ông khiến tôi thấy xa lạ. Tôi biết ông và bà vốn không có tình cảm. Họ kết hôn chỉ vì lệnh cha mẹ. Nghe nói, ngày xưa bà từng phản kháng, còn trốn nhà cùng người yêu. Chỉ là chưa chạy được bao xa thì bị gia đình bắt lại. Nhưng tôi không ngờ ông lại hận đến mức nguyền rủa bà chết. Không suy nghĩ gì, tôi lao ra cửa định mở. Đột nhiên sau gáy bị đánh mạnh một cú. Trong vài giây ngắn ngủi, cơ thể tôi mềm nhũn, không kiểm soát được. Khi ngã xuống, tôi nhìn thấy nụ cười hài lòng của ông nội. Khi tỉnh dậy, đã là gần trưa hôm sau. Cổ tôi đau âm ỉ. Tôi đưa tay sờ thử, thấy một cục u to. Ngón tay còn dính chút máu. Lời nói và nụ cười của ông nội lại hiện lên trong đầu. Tôi vội vàng mở cửa phòng. Bà nội đang ở sân cho gà ăn. Thấy tôi bước ra, bà cười hiền lành gọi, Uyển Uyển. Dậy rồi à, ngủ như heo của bà vậy. Nhìn bà nội đầy sức sống như thế, tôi thở phào nhẹ nhõm. Nhưng ngay sau đó lại nhớ đến lời ông nội. Tôi vô thức nhìn xuống chân bà. Bà dừng động tác trên tay, nhìn quanh bốn phía. Bà không sao đâu. Tối qua cái thứ cháu nhìn thấy không phải ông đâu. Nói xong, bà còn cố gắng dậm chân thật mạnh xuống đất 2 cái. Tôi nhìn gót chân bà hoàn toàn áp sát mặt đất. Hoàn toàn khác hẳn so với những gì ông nói. Tôi bước tới gần bà, hỏi nhỏ, vậy tối qua cháu nhìn thấy gì? Bà lại ghé sát tai hơn, sợ bị người khác nghe thấy. Cái thư tối qua chắc là do bà mang về từ bữa tiệc. Đây là sáng nay, bà đi cầu phúc ở nhà chú ba bên Tây thôn. Con đặt nó dưới gối. Tối nay dù nghe thấy gì cũng đừng lên tiếng. Cũng đừng ra khỏi cửa. Hiểu chưa? Tôi nhận lấy lá bùa, gật đầu thầm lặng. Nhưng trong lòng tôi vẫn dậy sóng. Nếu lời bà nói là thật, vậy tại sao tối qua bà lại đột nhiên biến mất? Nhưng nếu lời bà là giả,
Vậy tại sao tối qua ông lại đánh tôi một gậy? Đang nghĩ ngợi, ông nội cầm cuốc đi vào từ cổng sân. Uyển Uyển, đầu con còn đau không? Tôi chợt hoảng loạn trong đầu. Không phải tối qua ông nói đó không phải ông sao? Sao ông biết tôi bị thương ở đầu? Ông thấy tôi ngẩn người, thở dài bất lực. Ông vội đặt cuốc xuống, kiểm tra vết thương của tôi, cuối cùng mới bình tĩnh nói. Tối qua con đứng một mình giữa không khí, cứ lẩm bẩm. Gọi gì đó về chân không chạm đất, rồi gì đó về bà không chết, làm bà sợ muốn chết. Sau đó bà gọi con thế nào con cũng không phản ứng. Bà gọi ông ra. Kết quả thấy con như điên, lao thẳng vào cái hang kia. Ông và bà hết cách. Chỉ còn cách dùng gậy đánh con ngất đi. Tôi quay sang nhìn bà nội, cầu cứu. Chỉ thấy bà nội đứng bên cạnh gật đầu đồng tình. Ông bà sợ tôi lại gặp chuyện vào buổi tối. Cả buổi chiều đều bận rộn. Họ dùng ván gỗ bịt kín giếng khô, rồi gia cố thêm một lớp cửa sổ vào cửa phòng tôi. Ông còn dán một lá bùa lên cửa. Ông nói chỉ cần lá bùa không rơi, thứ đó sẽ không vào được. Trước khi đi ngủ, bà nội dặn dò đủ điều. Lát nữa dù có chuyện gì xảy ra cũng đừng cựa quậy. Chỉ cần nghe tiếng gà gáy là an toàn. Tôi vốn đã nhát gan. Việc làm của ông bà khiến tôi càng thêm lo lắng. Dù thế nào cũng nhất quyết không chịu ngủ một mình. Bà đành mang chăn sang phòng tôi. Trước khi ngủ vẫn không ngừng an ủi tôi. Có lá bùa chú ba cho. Tối nay chắc chắn không sao đâu. Con cứ yên tâm mà ngủ. Ban đầu tôi vẫn hơi lo lắng, nhưng sau đó thực sự quá buồn ngủ. Tôi mơ màng thiếp đi. Không biết đã ngủ bao lâu. Tôi bị đánh thức bởi tiếng bốp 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 liên hồi. Tôi quay đầu nhìn bà nội đang nằm dưới chân, nhưng bà ngủ say như chết. Tôi không dám lên tiếng, chỉ biết nhắm chặt mắt lại. Tiếng động ngoài cửa ngày càng lớn. Liên tục có tiếng móng tay cào cửa. Mồ hôi lạnh từ từ túa ra sau lưng. Tôi nín thở, cẩn thận lắng nghe tình hình phía sau. Đột nhiên, giọng ông vang lên ngoài cửa. Uyển Uyển, mau mở cửa, bà trong phòng con có vấn đề. Nghe xong, tôi không dám thở mạnh. Tai u đi vì tiếng tim đập không kiểm soát. Ông ngoài cửa lại tăng âm lượng. Mau mở cửa đi, muộn nữa là không kịp đâu. Tôi vô thức định hỏi gì đó, nhưng lập tức nhớ đến lời dặn của bà. Liền vội vàng ngậm miệng lại. Nếu người ngoài kia thật sự là ông, sao ông chỉ dám gõ cửa mà không dám vào? Hơn nữa, tôi nhớ ông từng nói, chỉ có người chết mới thích gõ cửa. Ngón tay họ cứng đờ, không thể có lại được, cũng không thể giơ tay cao lên được. Lúc này, tiếng động ngoài cửa đúng là từ dưới thấp vọng lên. Âm thanh vừa nặng nề, vừa ngột ngạt, mồ hôi đã thấm ướt áo tôi, dính chặt vào người, khó chịu vô cùng. Không biết bao lâu sau, tiếng động ngoài cửa cuối cùng cũng ngừng lại. Tôi từ từ thở phào nhẹ nhõm. Nào ngờ ngay giây tiếp theo, bà nội đột nhiên ngồi bật dậy. Không nói một lời, bà bước thẳng đến bên cửa sổ, vừa đi vừa lẩm bẩm hát bài Đồng Dao. Trẻ con đừng quấy, trẻ con đừng khóc. Bà ngoại mặc áo hoa đi lên kiệu. Cả căn phòng yên lặng đến mức chỉ còn nghe thấy giọng hát kỳ quái của bà. Tim tôi như muốn ngừng đập. Vô thức hét lên, nhưng ngay khi âm thanh thoát ra khỏi miệng, nó bị nghẹn lại. Bà đứng trước gương, liên tục chải mái tóc hoa râm của mình. Tôi co rúm ở góc giường, cơ thể run rẩy không kiểm soát được, sợ rằng chỉ cần sơ sẩy một chút sẽ làm kinh động bà nội kỳ lạ này. Nhưng ngay giây tiếp theo, bà đặt chiếc lược xuống. Tôi nín thở, nhìn bà từ từ, quay người lại, nhưng vì quá sợ hãi, tôi vội vàng nhắm chặt mắt lại, không dám nhìn thêm. Nào ngờ tiếng ma sát giữa lòng bàn chân và sàn nhà liên tục tiến về phía tôi. Bước chân của bà rất nặng, giống như có gì đó đang kéo chân bà, khiến bà không thể nhấc chân lên được. Tôi hé mở một khe nhỏ, phát hiện ra bà nội đang nhắm mắt đi lại. Không chỉ vậy, tư thế đi lại của bà trông kỳ quặc vô cùng. Ban đầu tôi nghĩ bà định đến chỗ tôi, nhưng khi bà đến gần giường, góc môi bà nở một nụ cười kỳ dị, rồi cả cơ thể đột nhiên xoay lại. Trong lòng tôi giật thót. Chẳng lẽ bà định đi mở cửa sao?